Ngôi nhà, tấm gương của tâm hồn. Có lẽ trong cuộc đời, ai trong chúng ta cũng từng có những lúc ngồi một mình trong căn nhà thân thuộc, bỗng thấy một nỗi buồn mơ hồ lan tỏa. Nhìn quanh, mọi thứ đều quen thuộc, chiếc ghế cũ, tủ áo đã lâu không mở, góc phòng phủ bụi, nhưng trong lòng lại thấy nặng nề, bức bối, như thể có một lực vô hình nào đó đang giữ chặt ta lại, không cho ta bước tới. Người xưa từng dạy, nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm. Câu nói tưởng chừng chỉ mang nghĩa vật chất, nhưng khi đi sâu vào đạo lý, ta sẽ thấy đó là một triết lý sống sâu sắc. Ngôi nhà, nơi ta ở, nơi ta trở về sau bao mệt nhọc, thực ra chính là tấm gương phản chiếu tâm hồn ta. Nếu căn nhà ngổn ngang, tối tăm, đầy những vật vô nghĩa, thì tâm ta cũng khó mà an định, trí ta cũng khó mà sáng suốt. Trong Phật Pháp, mọi sự mọi vật đều vận hành theo luật nhân duyên và năng lượng. Mỗi đồ vật quanh ta, dù nhỏ bé đến đâu, cũng mang theo một trường năng lượng. Có thứ mang lại niềm vui, khơi gợi kỷ niệm đẹp, nâng đỡ tâm hồn. Nhưng cũng có những thứ níu giữ ta trong quá khứ, đè nặng lên hiện tại, ngăn ta mở lòng đón nhận những điều mới mẻ. Chính vì thế, hôm nay trên kênh Sen Hồng An Lạc, tôi muốn chia sẻ với quý vị một đề tài tưởng chừng giản dị nhưng lại vô cùng quan trọng. 5 thứ bạn cần loại bỏ khỏi ngôi nhà của mình nếu không muốn năng lượng trì trệ và nghèo khó bủa vây. Tuy nhiên, tôi không chỉ dừng lại ở việc liệt kê 5 điều ấy như một danh sách khô khan. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào từng điều, nhìn dưới lăng kính Phật Pháp, lắng nghe những câu chuyện có thật trong đời sống và rút ra bài học thực tiễn để áp dụng ngay cho chính mình. Xin quý vị đừng xem đây chỉ là chuyện dọn dẹp nhà cửa. Thật ra, đây chính là hành trình dọn dẹp tâm hồn. Vì tâm tịnh thì quốc độ tịnh, tâm an thì nhà cũng an, đời cũng an. Điều thứ nhất, quần áo cũ không còn dùng. Hãy thử mở tủ quần áo của mình ra. Bạn có bao nhiêu bộ quần áo treo trong đó mà đã cả năm, thậm chí nhiều năm chưa hề mặc đến. Có những chiếc áo từng gắn bó một thời, từng khiến bạn vui vẻ khi mua về, từng khiến bạn tự tin khi mặc lên người. Nhưng bây giờ, chúng chỉ nằm đó, phủ bụi, như những nhân chứng im lặng của một quá khứ đã qua. Người phương Tây có câu, You are what you wear, bạn chính là những gì bạn mặc. Quần áo không chỉ là vật che thân, nó chứa đựng năng lượng của một giai đoạn trong đời. Khi ta mua một bộ quần áo, đó thường là lúc ta đang ở trong một trạng thái cảm xúc nào đó, có thể là niềm vui ngày lĩnh lương đầu tiên, sự hứng khởi trước một cuộc hẹn quan trọng, hay thậm chí là nỗi buồn muốn che giấu bằng màu sắc trầm tối. Thế nhưng, con người luôn thay đổi. Ta không còn là ta của năm ngoái, càng không phải là ta của 10 năm trước. Tâm thức ta đã trưởng thành hơn, rung động cũng khác đi. Và những bộ quần áo cũ, nếu không còn phù hợp, sẽ trở thành sợi dây níu giữ ta với quá khứ. Tôi từng gặp một Phật tử trẻ, tên là Hương. Hương vốn là người rất chăm chỉ, nhưng trong nhiều năm liền, cô thấy sự nghiệp mãi dậm chân tại chỗ. Cô than rằng, con làm việc nhiều lắm, nhưng luôn cảm thấy không tiến xa hơn được, cứ như có gì đó níu giữ con lại. Một lần đến chùa, nghe lời khuyên của sư thầy, Hương quyết định về nhà mở tủ quần áo ra, dọn dẹp tất cả những gì đã lâu không mặc. Cô bất ngờ khi thấy mình có đến hơn 50 bộ đồ cũ, có cái từ thời đại học, có cái từ lúc mới đi làm, thậm chí có cái rách mà vẫn giữ lại để kỷ niệm. Ban đầu, cô thấy tiếc, nhưng nhớ lời thầy dạy, mỗi vật là một mảnh ký ức, nếu con không buông, ký ức sẽ chi phối con. Thế là Hương tập nói lời cảm ơn với từng chiếc áo, từng chiếc váy, trước khi gấp gọn lại để đem tặng. Kỳ lạ thay, sau khi tủ đồ gọn gàng, căn phòng sáng sủa hơn, lòng cô cũng nhẹ nhõm hẳn. Vài tháng sau, cô được đề bạt lên vị trí mới trong công ty, điều mà cô chờ đợi suốt nhiều năm. Khi kể lại, Hương nói, con cảm thấy như chính việc buông bỏ quần áo cũ đã mở ra cho con một con đường mới. Trong đạo Phật, có một chân lý bất biến, vô thường. Mọi thứ trên đời đều thay đổi, thân thể ta thay đổi, tâm thức ta thay đổi, hoàn cảnh ta thay đổi. Nếu ta cứ ôm khư khư những thứ cũ kỹ, ta vô tình chống lại quy luật vô thường. Và càng chống lại, ta càng khổ đau. Giữ lại quần áo cũ khi ta không còn dùng đến cũng giống như giữ mãi một đoạn ký ức, một con người đã cũ. Ta nghĩ đó là kỷ niệm, nhưng thật ra đó là sự bám chấp. Phật dạy, do chấp thủ mà khổ đau sinh. Buông bỏ quần áo cũ không chỉ là dọn tủ, đó là một pháp thực tập buông xả. Mỗi lần ta lấy một chiếc áo cũ ra, chắp tay nói lời cảm ơn, ta đang học cách trân trọng quá khứ nhưng không để quá khứ trói buộc. Mở tủ quần áo, lấy ra từng bộ, từng chiếc, cầm trong tay và hỏi lòng mình, ta còn thực sự cần đến nó không? Nó còn khiến ta hạnh phúc khi mặc không? Nếu câu trả lời là không,
hãy mỉm cười, nói thầm, cảm ơn vì đã đồng hành cùng ta một đoạn đường. Nay ta để ngươi tiếp tục hành trình mới. Nếu còn dùng tốt, hãy gấp gọn, tặng lại cho người cần hơn. Nếu đã hư hỏng, hãy bỏ đi, nhưng bỏ trong tâm trạng biết ơn chứ không phải hờ hững. Khi làm điều này, bạn sẽ thấy kỳ diệu, không chỉ tủ quần áo rộng rãi hơn, mà tâm bạn cũng thanh thoát, nhẹ nhõm. Và chính lúc đó, bạn đang tạo khoảng trống để năng lượng mới, cơ hội mới, mối quan hệ mới, niềm vui mới ùa vào đời mình. Vật dụng hư hỏng, gãy vỡ. Khi đi vào một ngôi nhà, ta có thể cảm nhận được ngay bầu không khí ở đó. Có nhà khiến ta thấy thoải mái, dễ chịu, có nhà lại khiến ta thấy nặng nề, bức bối, dù chẳng ai nói gì. Một trong những nguyên nhân tạo nên khác biệt ấy chính là sự hiện diện của những vật dụng hư hỏng, gãy vỡ. Người ta thường có thói quen giữ lại đồ vật đã hỏng với lý do để đó biết đâu sửa được, hoặc thứ này có kỷ niệm, bỏ thì tiếc, hoặc đôi khi đơn giản chỉ là lười dọn. Nhưng ít ai để ý rằng chính những vật dụng hư hỏng ấy là ổ chứa năng lượng trì trệ trong ngôi nhà. Trong quan niệm phương Đông, đặc biệt là trong phong thủy và trong triết lý Phật giáo, mọi vật đều có tánh mạng riêng, một dạng năng lượng tồn tại. Khi một đồ vật còn nguyên vẹn, nó giữ được dòng năng lượng trọn vẹn. Nhưng khi nó đã nứt, gãy, hỏng hóc thì năng lượng ấy bị đứt đoạn. Ví dụ, một chiếc gương bị nứt, dù bạn có dùng keo dán lại, hình ảnh trong gương vẫn méo mó, phản chiếu không trọn vẹn. Đó là biểu tượng cho những mảnh vỡ trong tâm. Giữ một chiếc gương nứt chẳng khác nào chấp nhận để tâm mình nhìn đời qua những mảnh vỡ méo mó. Một chiếc bình gốm đã sứt mẻ, dù bạn vẫn đặt đó để cắm hoa, thì bông hoa cũng không thể khoe sắc trọn vẹn, vì bình đã mất đi sự toàn vẹn vốn có. Trong Phật Pháp, đây là bài học về duyên khởi và vô thường. Khi vật đã đến lúc hỏng, đó là dấu hiệu của hết duyên. Nếu ta cố chấp giữ lại, ta không chấp nhận quy luật vô thường, và vô tình tạo nên sự trệ ứ trong chính tâm mình. Tôi từng biết một gia đình nhỏ. Trong phòng khách của họ có một chiếc đồng hồ treo tường, đã ngừng chạy từ lâu. Kim dừng lại ở vị trí 10 giờ 15 phút, bất động suốt mấy năm. Mỗi lần khách đến, mọi người đều hỏi, đồng hồ hỏng rồi sao không thay? Chủ nhà chỉ cười, để đó làm cảnh, chứ thay làm gì cho tốn tiền. Điều lạ là trong gia đình ấy, mọi chuyện dường như cũng đứng yên như chiếc đồng hồ kia. Người chồng mãi chẳng thăng tiến trong công việc, người vợ thì buôn bán nhỏ mà chẳng phát đạt, còn đứa con thì học hành sa sút. Một hôm, nghe lời khuyên từ một bậc thầy, họ quyết định bỏ chiếc đồng hồ cũ đi và mua một chiếc mới. Thật kỳ lạ, từ đó không khí trong nhà như sáng hơn. Người chồng sau đó được giao nhiệm vụ mới, lương cao hơn, việc buôn bán của vợ cũng thuận lợi hơn. Còn cậu con trai thì có động lực học tập trở lại. Dĩ nhiên, không ai dám nói rằng chỉ vì thay đồng hồ mà mọi chuyện đổi thay. Nhưng rõ ràng, khi ta giải phóng năng lượng bị kẹt, ta cũng đồng thời mở lối cho sự vận hành mới. Trong Kinh Tương Ưng Bộ, Đức Phật có dạy, mọi pháp hữu vi đều vô thường, đều hoại diệt. Đồ vật cũng là pháp hữu vi. Nó sinh ra từ nhân duyên, người thợ, nguyên liệu, công cụ, tồn tại một thời gian, rồi theo quy luật sẽ hoại diệt. Nếu ta ôm giữ vật đã hỏng, đó chính là tâm chấp thủ. Ta tiếc nuối ngày nó còn mới, nhưng thực ra chỉ là tiếc cái bóng của một quá khứ không còn tồn tại. Càng tiếc, ta càng khổ. Hãy nhớ, buông bỏ vật hỏng chính là một cách quán vô thường trong đời sống hàng ngày. Đó không chỉ là hành động dọn dẹp, mà là một bài thực tập thiền, nhìn thẳng vào sự thật, chấp nhận sự tan hoại, và mỉm cười buông xuống. Đi khắp nhà, cầm sổ tay, ghi lại những gì đã hỏng, gương nứt, đồng hồ ngừng chạy, chén sứt mẻ, điện tử không còn dùng. Phân loại, cái nào có thể sửa chữa để dùng tiếp, hãy sửa ngay. Cái nào đã không còn giá trị, hãy bỏ đi. Nói lời cảm ơn, trước khi bỏ, hãy nhìn vật ấy và nói, cảm ơn ngươi đã từng phục vụ ta. Này duyên đã hết, ta buông để ngươi trở về với đất trời. Tạo không gian mới, sau khi bỏ đi, lau chùi sạch sẽ chỗ đó, có thể đặt một chậu cây nhỏ hoặc một vật gì mang lại năng lượng mới. Có một giai thoại về thiền sư Bạch Ẩn, một trong những vị thiền sư nổi tiếng của Nhật Bản. Người ta kể rằng trong am cốc của ngài chỉ có vài vật dụng đơn sơ. Một lần, có người mang tặng ngài một chiếc bát gốm đẹp. Ngài nhận, dùng một thời gian, rồi chẳng may chiếc bát bị nứt. Ngài liền đem vứt bỏ ngay. Đệ tử ngạc nhiên hỏi, sao thầy không giữ lại làm kỷ niệm? Thiền sư đáp, kỷ niệm thật sự nằm trong tâm, không nằm ở mảnh gốm. Giữ lại mảnh vỡ chỉ để nhắc mình về sự vỡ, như vậy có ích gì?
Câu nói ấy chính là minh chứng cho trí tuệ quán vô thường. Mỗi vật hỏng giữ lại trong nhà chính là một mảnh vỡ trong tâm ta. Càng nhiều vật hỏng, tâm ta càng đầy những mảnh vụn. Khi buông bỏ, ta không chỉ làm sạch ngôi nhà, mà còn đang vá lại chính tâm hồn mình. Vậy nên, từ hôm nay, bạn hãy dành một buổi chiều, đi quanh nhà, mở mắt thật rộng và tự hỏi, trong ngôi nhà này, có vật gì đã không còn toàn vẹn? Trong tâm hồn ta, có điều gì cần buông? Khi bỏ đi vật hỏng, bạn cũng đang bỏ đi những bám chấp hư hao trong lòng. Điều thứ ba, giày dép cũ, rách, dơ bẩn, hình ảnh cho con đường đời. Người ta thường nói, đi một đôi giày, biết một đoạn đường. Quả thật, giày dép không chỉ là vật bảo vệ đôi chân, nó có là biểu tượng cho hành trình cuộc sống của mỗi người. Mỗi bước chân ta đi đều ghi dấu năng lượng. Giày dép hấp thụ bụi bặm, đất cát, cả những năng lượng từ môi trường ngoài kia. Nếu ta bước vào nhà mà để nguyên đôi giày bẩn, chẳng khác nào mang hết những bụi trần và năng lượng bất tịnh vào không gian sống của mình. Giày rách, dép cũ không chỉ gây mất thẩm mỹ, nó còn tượng trưng cho con đường gập ghềnh, nứt nẻ. Đi giày rách lâu ngày, vô tình ta đang gieo vào tiềm thức hình ảnh, hành trình đời ta không vẹn toàn, ta phải chịu đựng sự mòn nát. Trong nhiều nền văn hóa, việc giữ giày dép sạch sẽ được coi là biểu hiện của sự tôn trọng chính mình và tôn trọng ngôi nhà. Người Nhật, chẳng hạn, có truyền thống cởi giày ngoài cửa, bước vào trong bằng dép riêng, giữ cho ngôi nhà tinh sạch. Họ xem nhà như chốn linh thiêng, một ngôi đền nhỏ. Điều này cũng tương đồng với quan niệm Phật giáo, thân là chiếc thuyền chuyên chở tâm linh. Bước chân là phương tiện đưa ta đi qua từng khoảnh khắc. Nếu ta bước chân trong chánh niệm, mỗi bước đều có thể đưa ta về an lạc. Nhưng nếu giày dép ta mang đã cũ nát, dơ bẩn, thì ngay chính bước chân cũng thiếu đi sự trang nghiêm. Có một anh Phật tử tên Tuấn, làm nghề kinh doanh nhỏ. Anh kể rằng nhiều năm trời, công việc của anh chẳng khấm khá. Anh đi gặp khách hàng trong đôi giày đã sờn ra, gót mòn, nhưng anh nghĩ, miễn đi được là được. Một lần, anh tham gia khóa tu chánh niệm. Trong giờ thực tập thiền đi, thầy giảng rằng, mỗi bước chân là một dấu ấn của tâm. Giữ gìn đôi giày cũng là giữ gìn con đường tâm linh của chính mình. Lời ấy khiến anh giật mình. Sau khóa tu, Tuấn quyết định thay đôi giày cũ, chọn cho mình đôi mới vừa vặn, sạch sẽ. Anh tập thói quen mỗi tối lau giày, đặt ngay ngắn trước cửa. Anh bảo, kỳ lạ lắm, chỉ là thay đôi giày thôi. Nhưng tự nhiên tôi thấy mình bước đi tự tin hơn, tâm thế khác hẳn khi gặp đối tác. Không lâu sau, việc kinh doanh của anh có chuyển biến tích cực. Tuấn mỉm cười, có lẽ nhờ tôi thay đổi từ cái nhỏ nhất, nên năng lượng mới dần dần mở ra. Trong đạo Phật, bước chân mang ý nghĩa vô cùng quan trọng. Đức Thế Tôn từng dạy về thiền hành, mỗi bước đi phải vững chãi, thảnh thơi. Bước chân đưa ta tiếp xúc với đất mẹ, với sự sống mầu nhiệm. Nếu đôi giày ta đi rách nát, không còn nâng đỡ nổi, chẳng khác nào con đường tâm linh bị gián đoạn. Giữ giày dép sạch sẽ, nguyên vẹn chính là tôn trọng từng bước đi trong chánh niệm. Đây cũng là một bài học về chánh niệm trong việc nhỏ. Người tu không phải chỉ ngồi thiền mới là tu, mà ngay cả khi lau đôi giày cũng là tu. Lau giày với tâm chánh niệm, tôi đang chăm sóc con đường của mình. Tôi đang gìn giữ năng lượng của chính tôi. Dọn giày cũ, hãy mở tủ giày ra. Đôi nào đã lâu không dùng, hỏng hóc không thể sửa, hãy buông bỏ. Giặt và lau sạch, đôi nào còn dùng, hãy giặt sạch, lau khô, đánh bóng. Hãy coi đó như một nghi thức chăm sóc năng lượng. Xếp ngay ngắn, giày dép không nên vứt lăn lóc, mà hãy xếp gọn, hướng mũi ra ngoài, như biểu tượng của sự sẵn sàng cho hành trình mới. Tập thói quen cởi giày ngoài cửa, giữ cho nhà là không gian thanh sạch. Bụi bặm, năng lượng xấu dừng lại ở ngưỡng cửa. Có lần, một vị sa di trẻ mang giày lấm bùn đi vào thiền đường. Thầy của nhẹ, con mang cả bụi trần vào chốn thiền môn, con thấy chăng? Chú sa di xấu hổ, cúi đầu. Từ đó, chú luôn lau giày thật sạch trước khi bước vào chùa. Sau này lớn lên, chú kể rằng, bài học đầu tiên thầy dạy con không phải kinh sách cao siêu, mà là học cách rửa đôi giày. Vì nếu giày sạch, tâm cũng sẽ muốn sạch. Giày dép tuy nhỏ, nhưng phản chiếu cách ta bước đi trong đời. Nếu ta thờ ơ với đôi giày, ta cũng đang thờ ơ với hành trình của mình. Nếu ta biết chăm sóc, giữ sạch, thay mới khi cần, ta đang gửi một thông điệp mạnh mẽ đến vũ trụ. Tôi trân trọng từng bước đi của tôi. Tôi sẵn sàng tiến về phía trước bằng con đường an lành. Như vậy ta đã có quần áo cũ, năng lượng quá khứ; vật dụng hỏng, năng lượng gãy vỡ; giày dép cũ, năng lượng con đường đời. Điều thứ tư, đồ vật, kỷ vật của người đã mất, sợi dây nối giữa thương nhớ và chấp trước khi một người thân rời bỏ cõi đời. Thứ còn lại với chúng ta thường là những kỷ vật, chiếc áo cũ, cây bút,
đôi dép hay thậm chí là tách trà mà họ thường dùng. Những vật này chứa đựng tình cảm, ký ức và năng lượng của người đã khuất. Với nhiều người, giữ lại kỷ vật như một cách lưu giữ hình bóng yêu thương. Nhưng nếu giữ quá nhiều hoặc bám chấp vào chúng, vô tình ta đã trói buộc tâm hồn mình vào quá khứ, khó mà bước tiếp. Đức Phật dạy về vô thường, mọi sự trên đời đều thay đổi, không gì tồn tại mãi mãi. Sự ra đi của người thân là quy luật tự nhiên. Nếu ta giữ lại vật dụng của họ với tâm thương nhớ, tri ân thì điều đó lành. Nhưng nếu ta bám chấp, không chịu buông thì chính những kỷ vật ấy trở thành sợi xích xiềng. Trong kinh điển, Đức Thế Tôn từng kể chuyện về một người mất con. Người ấy ôm mái cho cốt con trai, khóc than ngày đêm. Phật dạy, than khóc không thể khiến người chết sống lại. Còn hãy buông cho cốt và hãy giữ lại tình thương trong trái tim. Như vậy, con vừa an được tâm mình, vừa hồi hướng công đức cho người đã mất. Như thế, giữ vật không bằng giữ tâm, vì tâm mới là nơi thực sự lưu giữ tình thương. Có cô Lan, một Phật tử trung niên. Chồng cô mất đã 10 năm, nhưng cô vẫn giữ nguyên căn phòng của chồng, không cho ai chạm vào. Mỗi lần vào phòng, cô lại khóc. Một hôm, cô tham dự khóa lễ Vu Lan ở chùa. Thầy trụ trì giảng, người mất rồi thì đi tiếp hành trình của họ. Nếu còn cứ giữ mãi, chẳng khác nào kéo chân họ lại. Hãy chuyển tình thương thành hồi hướng, thành hành động tốt lành cho họ. Nghe vậy, cô Lan quyết định dọn dẹp căn phòng. Những món đồ cũ rách, cô bỏ đi. Vài thứ còn tốt, cô đem tặng người nghèo. Chỉ giữ lại một tấm ảnh nhỏ đặt lên bàn thờ. Cô kể rằng từ khi dọn phòng, lòng cô nhẹ hẳn. Cô không còn khóc trong nỗi đau, mà bắt đầu nhớ chồng bằng nụ cười. Vật dụng mang theo năng lượng của chủ nhân. Khi người đã mất, năng lượng ấy còn vương lại. Nếu ta ôm giữ lâu, căn nhà trở thành nơi lưu trú của năng lượng u buồn. Điều đó khiến người sống dễ sinh bệnh, tâm u uất. Ngược lại, nếu ta biết buông bỏ hoặc cúng dường, bố thí những vật ấy, năng lượng sẽ chuyển hóa thành phước lành. Đó cũng chính là cách ta kết nối với người đã khuất bằng tình thương trí tuệ, chứ không phải bằng sự đau khổ. Chọn lọc kỷ vật. Hãy giữ lại một vài thứ có ý nghĩa thiêng liêng, không phải giữ tất cả. Thanh lọc và hồi hướng. Những vật cũ hỏng, hãy bỏ. Những vật còn dùng được, hãy tặng cho người khác. Khi cho đi, hãy khấn nguyện, xin hồi hướng công đức này cho hương linh của người thân. Giữ bằng tâm, không bằng vật. Thay vì giữ căn phòng cũ, hãy giữ tình thương trong từng việc làm tốt. Hồi hướng công đức, mỗi lần tụng kinh, làm việc thiện, hãy hồi hướng cho người đã mất. Đó mới là món quà chân thật nhất. Có vị cư sĩ đến chùa, hỏi thầy, cha con mất rồi, con giữ chiếc áo của cha, đêm nào cũng ôm mà ngủ. Như vậy có sao không? Thầy mỉm cười, con ôm áo cha, nhưng cha con không ở trong áo. Cha con ở trong phước đức con tạo. Nếu con muốn gần cha, hãy làm việc thiện, rồi hồi hướng. Cha con sẽ mỉm cười ở cảnh giới nào đó. Nghe xong, người con rơi nước mắt, đem áo cúng dường chùa. Từ đó, tâm người ấy an hơn. Kỷ vật không xấu, nhưng chấp vào kỷ vật mới khiến ta khổ. Người đã mất muốn ta an, chứ không muốn ta vướng kẹt. Hãy nhớ lời Phật, mọi thứ sinh ra rồi diệt đi. Chỉ có tình thương chân thật mới còn mãi. Giữ tình thương trong tim, chuyển hóa thành hành động. Đó mới là cách tưởng nhớ người thân một cách trí tuệ. Như vậy, ta đã có 4 điều: quần áo cũ, quá khứ; vật hỏng gãy, năng lượng đứt đoạn; giày dép cũ, con đường đời; kỷ vật người mất, sợi dây chấp trước. Điều thứ 5, sách vở, giấy tờ cũ chất đống, kho tri thức hay gánh nặng vô hình. Trong nhiều gia đình, góc học tập hoặc tủ sách thường chật kín những tập vở cũ, báo chí, tài liệu đã qua nhiều năm không dùng đến. Người ta giữ lại với suy nghĩ, biết đâu sau này sẽ cần. Nhưng rồi năm này qua năm khác, chúng vẫn nằm im trong bụi, chiếm chỗ và tạo nên một bầu không khí trì trệ. Đức Phật dạy, chấp vào tri thức cũng như chấp vào khúc gỗ giữa dòng sông, muốn qua sông thì phải nương vào nó, nhưng khi đã qua rồi mà còn vác theo, thì đó là gánh nặng. Sách vở, giấy tờ cũng vậy. Chúng quý giá khi ta đang học, đang cần, nhưng khi đã qua, giữ lại tất cả chẳng khác nào ôm cả quá khứ vào hiện tại. Trong tâm lý học Phật giáo, đây gọi là tâm lưu luyến, không chịu buông bỏ. Nó khiến trí óc trở nên rối rắm, như căn phòng chứa đầy sách báo không sắp xếp, thì khó mà tiếp nhận tri thức mới. Vật lý, sách báo cũ dễ sinh bụi, nấm mốc, ảnh hưởng hô hấp và gây mệt mỏi. Tinh thần, giấy tờ chất đống làm tâm trí nặng nề, giống như có hàng ngàn nhiệm vụ chưa hoàn thành quanh mình. Năng lượng, theo phong thủy và Phật Pháp, vật không còn giá trị sử dụng nhưng vẫn giữ lại sẽ làm nghẽn dòng chảy năng lượng,
khiến nhà cửa u tối. Anh Minh là một kỹ sư. Sau 15 năm đi làm, anh giữ lại tất cả tài liệu học ở đại học, sách hướng dẫn kỹ thuật cũ, thậm chí cả báo tạp chí chuyên ngành từ thập niên trước. Nhà anh chất đầy, đến mức vợ con khó chịu. Một hôm, anh tham dự khóa tu cuối tuần. Thầy giảng, tri thức quý, nhưng quý hơn là trí tuệ sống động. Trí tuệ không nằm trên giấy, mà nằm ở tâm sáng suốt. Nếu còn cứ giữ hết, còn đang giam mình trong kho quá khứ. Nghe vậy, anh Minh quyết định lọc sách, những gì cần thiết thì giữ, còn lại đem tặng thư viện, trường học. Căn phòng trở nên thoáng đãng, và anh kể rằng từ ngày đó, đầu óc anh cũng sáng hơn, dễ sáng tạo trong công việc. Trong kinh Kim Cang, Đức Phật dạy, pháp còn phải bỏ, huống là phi pháp. Điều này có nghĩa, ngay cả giáo pháp, vốn là chân lý giải thoát, khi đã đạt được rồi thì cũng không nên chấp giữ. Sách vở thế gian, vốn chỉ là phương tiện, thì càng không nên ôm đồm. Phân loại rõ ràng, cái gì còn dùng thì giữ, cái gì không còn giá trị bỏ hoặc tái chế, cái gì có thể giúp người khác thì tặng, cúng dường. Giữ tinh hoa, không giữ số lượng. Thay vì ôm cả chồng sách, hãy chép lại những đoạn tâm đắc hoặc lưu bản điện tử. Hồi hướng công đức. Khi đem sách tặng, hãy niệm, nguyện cho người nhận được ánh sáng trí tuệ. Công đức này xin hồi hướng cho cha mẹ, ông bà, tổ tiên. Thường xuyên thanh lọc, ít nhất mỗi năm một lần, xem lại sách vở và giấy tờ để bỏ bớt. Một vị thiền sư nổi tiếng từng có tủ sách lớn. Khi ngộ đạo, ngài đem toàn bộ sách đốt đi, chỉ để lại vài cuốn kinh căn bản. Đệ tử ngạc nhiên hỏi, sư phụ, sao ngài lại bỏ hết? Ngài đáp, khi ta chưa thấy trăng, sách là ngón tay chỉ trăng. Nhưng khi đã thấy trăng, ta đâu cần ngón tay nữa. Câu nói ấy không khuyên ta vứt hết sách, mà nhắc rằng đừng chấp vào sách, hãy hướng về trí tuệ sống động từ chính trải nghiệm của mình. Sách vở, giấy tờ là tri thức, nhưng nếu giữ quá nhiều, chúng biến thành gánh nặng. Hãy học tinh thần buông xả, giữ cái cần, cho đi cái không cần. Khi căn phòng gọn gàng, tâm trí cũng sẽ sáng suốt, nhẹ nhàng hơn. Như vậy, ta đã đi qua 5 điều. Tiếp theo, mình sẽ viết sang điều thứ 6. Vật trang trí dư thừa, tượng hình quái dị, một phần liên quan đến thẩm mỹ, năng lượng và ảnh hưởng trực tiếp đến tâm thức. Hết phần 1, mời các bạn đón chờ tiếp phần 2 nhé.